Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bao bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you say. Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Điên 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 lắm, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà anh đến thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình, tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình, toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao? Tới đâu thì tới, em cũng chẳng biết tới đâu. Nếu yêu là khó, không yêu cũng khó, em cũng chẳng biết thế nào. Hôm nay tia cực tím xuyên qua trời đêm, anh như tia cực hiếm xuyên ngay vào tim. Ai chết em rồi, ai chết thật thôi. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, nói thêm một câu nữa có khi khiến anh buồn. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Điên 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 lắm, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà anh đến thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình, tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình, toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao? Mình mua 3 quyển, 2 quyển của chị và 1 quyển của mình. Kiểu khu ăn uống gần Notre Dame và một ti luôn này, Olympia của Hy Lạp này, của Ý này. Entrée đúng không nhỉ? Nó là entrée. Vừa mới bú xong một cái này là ly đúng không nhỉ? Gọi là ly đúng không? Ly rượu vang kiểu 22ml ấy. Xong bây giờ bắt đầu mình kiểu nó biêng biêng lên rồi. Bánh citron. Cắt đi chị, cắt đi, đừng có chụp ảnh nữa. Mua cái túi sữa vô. Này, xong rồi ở dưới là kẹp đầu. Lan thơ. Cơn mê man, tôi đã mua cái đống này. Xong rồi bọn tôi xếp hàng tiếp. Phải tôi lên được trước mặt mình. Ôi trời ơi. I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant.
days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the world, lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face and electric soul. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. When he comes, tell me that you'll let him in. Father, tell me if you can. All that grace, all that body, all that face makes Bling me bling wanna này. party. He's my sun, he makes me shine like diamonds. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm not young and beautiful? Rồi, eyeliner của tôi lem hết ở bên dưới rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi ăn phở sau một ngày healing cho tâm hồn. Phở. Ê mà kiểu chỗ này nhìn trông giống một chỗ này ở Việt Nam ấy. Thì có một số bạn trong comment hỏi mình cách apply vào trường mà mình đang học hiện tại như thế nào, tự túc hay là qua trung tâm, qua một kiểu bên trung gian bên thứ ba này nọ. Thì là cái đại học hiện tại của mình là mình đăng ký tự túc. Quá trình đăng ký thì nói như sau. Đầu tiên là các bạn phải chuẩn bị giấy tờ. Thì là với mình nhá, mình phải chuẩn bị bằng cấp 3 này. Vì mình đã từng theo học 2 trường đại học bên Pháp để chứng chỉ học tiếng ý, thì mình cũng phải nộp cho họ cái diploma, cái chứng chỉ. Tiếp theo là visa hoặc là titre de séjour đối với mình, cái thẻ cư trú để mà kiểu mình ở bên này hợp pháp
chứ không phải là illegal bất hợp pháp. Có CV thì CV nó cũng giống như mấy cái CV thông thường thôi, nhưng mà chắc là không có kinh nghiệm thôi, còn đâu là y nguyên cái CV thông thường. Thêm một cái portfolio nữa. Tiếp theo là letter de motivation, thư động lực, kiểu như là show cho họ thấy là tại sao mình lại muốn vào cái trường này, tại sao mình lại theo đuổi cái ngành nghề này, và mình có thể cho họ thấy được những cái khả năng nào của mình, và mình có kiểu quyết tâm không, motivation mà, kiểu quyết tâm ấy. Và trang web của trường, vào cái trường mà bạn muốn đăng ký thì là mình nghĩ là các trang web của trường nó sẽ có 2 phiên bản, tiếng Anh và tiếng Pháp, thì nó kiểu dễ tìm hơn ấy. Xong rồi là vào một cái của mình ấy là mình sẽ tạo một cái không gian ở trên tài khoản của trường, không phải tài khoản, kiểu một cái website của trường ấy. Nó sẽ có dẫn đến đường link, để mà trước hết là mình phải tạo một tài khoản kiểu như là sinh viên, tiền sinh viên trước đấy, kiểu để dự thi ấy. Sau đấy mình sẽ up tất cả những cái tài liệu mà mình vừa kể trên lên cái trang đấy để như mà người ta kiểm tra. Sau đấy là sẽ đặt lịch để phỏng vấn. Thì đối với các bạn ở Việt Nam, mình nghĩ là phỏng vấn online, bởi vì như mình ý, mặc dù là ở Pháp nhưng mà mình cũng phỏng vấn online, bởi vì mình không thể nào mà dành 60 hoặc là 80 euro tiền đi tàu từ Angers đến Paris, xong rồi từ Paris về Angers chỉ vì một cuộc phỏng vấn được. Tiền ăn của một tuần, 2 tuần của mình đấy. Thì sau đó bạn sẽ hẹn người ta lệnh phỏng vấn. Thì thường phỏng vấn là 15 phút. Bạn sẽ được chọn phỏng vấn kiểu bằng tiếng Anh hoặc là tiếng Pháp. Đối với trường Moda nhá, thì ngoài cái phỏng vấn đấy ra thì mình còn phải làm một cái bài kiểm tra trước đấy gồm 100 câu hỏi. Thì nó liên quan đến thời trang này, tiếng Anh này và cả tiếng Pháp. Thêm với trường S1 nữa thì là cái đợt mà mình vào ấy, nó cho mình một cái project, xong mình phải DIY một cái áo caro, một cái áo sơ mi caro với cả một cái áo phông chẳng không nhỉ, shirt, t-shirt không biết nữa, kiểu áo pull, áo dài tay hoặc áo tay đều được hết. Thì là mình có cắt xong rồi may để tạo thành một cái series hoàn chỉnh, xong rồi mình nộp cho trường. Thì bạn đã lịch phỏng vấn xong và bạn chuẩn bị vào phỏng vấn, thì mình nghĩ là mình sẽ kể câu chuyện này như kiểu một câu chuyện cười hoặc là có thể truyền cảm hứng, nhưng mà hầu hết là cười. Mình phỏng vấn 2 trường nhá, là S1 với cả Moda. Thì mình nhớ là cả 2 trường mình đều ghi phỏng vấn là bằng tiếng Pháp, bởi vì mình học tiếng Pháp 2 năm đây rồi mà. Lúc đấy mình có cơ sở để mình tự tin tiếng Pháp của mình. Mình nhớ với cái cô phỏng vấn đầu tiên của mình là một cô người Trung. Thì xong rồi là sau 1 tuần mình có kết quả phỏng vấn, mình trượt. Lý do rất là đơn giản, tiếng Pháp mình không đủ. Các bạn hiểu không? Ý là portfolio của mình, cái CV của mình nó đều rất là ổn. Người ta biết trong cái đấy là kiểu chúng tôi thấy định hướng của bạn kiểu rất là ok, rất là phù hợp với trường của chúng tôi. Nhưng chúng tôi rất lấy làm tiếc, bởi vì tiếng Pháp của bạn không đủ, thế nên chúng tôi không thể nhận bạn vào trường. Nhưng mà bởi vì chúng tôi thích phong cách của bạn nên là chúng tôi sẽ cho bạn thêm một cơ hội phỏng vấn nữa. Và chúng tôi nghĩ bạn nên phỏng vấn tiếng Anh. Nhưng mà lúc đấy mình cố chấp, mình bị cố chấp, mình kiểu như là không, mình đã dành ra 2 năm ở bên này để học tiếng Pháp, kiểu mình sống với người Pháp và nói chuyện với người Pháp, làm việc với người Pháp, học tập với người Pháp. Tiếng Pháp của mình nó không thể nào mà nó bị đến mức kiểu như thế được. Lúc đấy kiểu mình cái kiểu như cái phản ứng đầu tiên là sẽ là deny ấy. Và mình cố chấp, mình đặt lại lịch phỏng vấn nhưng mình vẫn phỏng vấn tiếng Pháp. Thì mình lúc đấy mình cứ nghĩ là bởi vì mình đã biết cái format rồi nên là chúng ta sẽ chuẩn bị để cho tốt hơn. Và mình bước vào cái cuộc phỏng vấn thứ 2 rất là tự tin. Và sau đấy 2 ngày sau, ý là rất nhanh luôn, 2 ngày sau nó có kết quả. Chúng tôi thông báo bạn vẫn không được nhận bởi vì tiếng Pháp của bạn không đủ, nên là chúng tôi mong có thể gặp lại bạn ở năm sau. Sau cái cuộc phỏng đấy mình mới hoài nghi nhân sinh luôn. Sau đấy 1 tuần là cái phỏng vấn của Moda đấy, bởi vì mình lỡ ghi là mình phỏng vấn tiếng Pháp rồi, nhưng mà sau 2 cuộc phỏng vấn vừa rồi với S1 mình hoài nghi chính bản thân mình. Thế nên là cái cuộc phỏng vấn với Moda mình cảm giác như nó không là cái cuộc phỏng vấn đầu tiên mà mình làm với của S1, nhưng mà một cách thần kỳ nào đấy mình vẫn được nhận. Các bạn phải biết là 2 cái cuộc phỏng vấn với S1 nó ảnh hưởng đến tâm lý của mình lúc đấy như thế nào. Kiểu mình bị hoài nghi về bản thân luôn, kiểu cảm giác như là mày không giỏi đến vậy đâu. Mặc dù mình biết là mình có mình không giỏi mức đấy, nhưng mà kiểu tệ hơn là cái mức đấy.
Thì xong cái phần phỏng vấn rồi nhá, được trúng tuyển. Sau khi bạn nhận thông báo trúng tuyển rồi thì nhà trường sẽ gửi cho bạn một cái tờ để đăng ký nhập học ấy. Bạn sẽ kiểu điền thông tin này nọ vào này, xong rồi là điền ngôn ngữ mà bạn muốn học. Thì lúc đấy sau cái cuộc phỏng vấn với S1, mình nghĩ là tiếng Pháp của mình chắc không đến cái ngữ mà mình tự tin đến thế đâu. Xong rồi mình đăng ký bằng tiếng Anh, chọn ngôn ngữ bạn muốn học và chọn cái cách thanh toán của bạn. Cái cách thanh toán học phí thì là có hai lựa chọn, ghi check hoặc là ghi giấy ghi nợ. Tiếng Pháp là gì nhỉ? Mình quên mất tiêu rồi. Thì mình chọn phương cách thứ hai là ghi giấy ghi nợ, C3 thì phải, viết tắt là C3. Thì xong rồi mình sẽ nộp cái tờ đấy cho trường, xong rồi là trường lại gửi cho mình cái giấy ghi nợ đấy. Thì mình sẽ ghi tài khoản ngân hàng của mình vào và ghi cái số tiền học phí vào đấy, rồi trường sẽ đem cái giấy đấy ra ngân hàng để mà rút tiền. Đấy là cách mà mình đã how to apply to university in French của mình. Đúng ngữ pháp không ta?